Để mới đầu cho xin lỗi anh Văn, xin lỗi trước vì có một số chậm kỹ thuật cho nên trễ chút. Thì mong ban tổ chức cũng như các thầy cô thông cảm. Và đây để mở đầu cho bài hát của nhóm thì nhóm có một lời chúc mừng đến ngày 20/1 đến quý các thầy cô một sức khỏe dồi dào và đầy đủ năng lượng để dìu dắt con cháu của chúng ta đi đến nơi tới chốn. Chúng ta có câu ca dao: anh đi anh nhớ quê nhà, nhớ canh rau muống, nhớ cà dùng thương, để nói lên tình yêu quê hương đất nước của chúng ta đối với mình. Thì hôm nay chúng tôi xin các bạn hãy ghé đến nơi mà chúng tôi đang làm việc, nơi chúng tôi sinh ra và lớn lên, đó là bài hát Sài Gòn đẹp lắm của cố nhạc sĩ Y Vân.